Đã bao giờ bạn tự hỏi, giữa hai hành trình cách nhau hơn 1.000 năm, ai là người đối mặt với nhiều gian nan hơn? Một bên là Đường Tăng, người đã vượt sa mạc chết chóc, băng qua dãy Himalaya lạnh giá để thỉnh kinh Phật từ Tây Trúc. Một bên là Sư Minh Tuệ, người mang tâm nguyện đi bộ xuyên quốc gia từ Việt Nam đến Ấn Độ trong thời hiện đại, đối mặt với vô số thử thách về địa lý, thủ tục nhập cảnh và bất ổn an ninh. Cả hai hành trình đều chứa đựng ý chí phi thường, nhưng liệu hành trình tâm linh thời nay có thực sự dễ dàng hơn so với thời cổ đại? Hãy cùng khám phá sự khác biệt và những thử thách không ngờ trong video này, nơi chúng ta không chỉ nhìn lại lịch sử huy hoàng của Đường Tăng, mà còn dự đoán những bước chân đầy kiên định của Sư Minh Tuệ trên con đường tâm linh hiện đại. Đừng bỏ lỡ, vì câu chuyện sẽ khiến bạn bất ngờ. Hành trình của Đường Tăng và Sư Minh Tuệ tuy cùng mang ý nghĩa tâm linh cao cả, nhưng lại diễn ra trong những bối cảnh lịch sử hoàn toàn khác nhau, với những thử thách đặc thù mà mỗi người phải vượt qua. Để hiểu rõ hơn, chúng ta cần đi sâu vào từng yếu tố của thời đại mà họ sống, từ điều kiện xã hội, địa lý, đến các rào cản cụ thể. 1. Thời đại Đường Tăng, hành trình trong thời kỳ cổ đại đầy nguy hiểm. Đường Tăng sống vào thời nhà Đường, một giai đoạn được mệnh danh là hoàng kim của Trung Hoa. Nhưng sự hoàng kim này chỉ giới hạn ở trung tâm quyền lực như Trường An, nơi ông xuất phát. Một khi bước chân ra khỏi biên giới, ông phải đối mặt với những thử thách gần như không thể tưởng tượng. Khó khăn địa lý và tự nhiên. Đường Tăng phải vượt qua sa mạc Taklamakan, nơi được mệnh danh là biển chết. Đây là vùng sa mạc rộng lớn, nơi mà cái nóng thiêu đốt ban ngày và cái lạnh cắt da ban đêm khiến nhiều đoàn lữ hành phải bỏ mạng. Nguồn nước khan hiếm, những trận bão cát có thể làm lạc lối cả những người dẫn đường lão luyện. Sau đó, ông tiếp tục băng qua dãy Himalaya, với đỉnh núi cao nhất thế giới, nơi không khí loãng, băng tuyết phủ kín quanh năm, và những vực sâu thăm thẳm luôn chờ đợi bất cứ ai sẩy chân. Hành trình này không chỉ đòi hỏi sức mạnh thể chất, mà còn là lòng kiên định vượt qua sự khắc nghiệt của tự nhiên. Rủi ro xã hội và con người. Trong suốt hành trình, Đường Tăng phải đối mặt với các khu vực đang xảy ra chiến tranh và xung đột. Những cuộc cướp bóc, bạo loạn từ các nhóm giặc cướp thường xuyên xảy ra, đe dọa tính mạng của bất kỳ lữ khách nào. Ông cũng gặp phải rào cản văn hóa và ngôn ngữ. Để giao tiếp, ông phải học tiếng của từng vùng đất đi qua, đồng thời thích nghi với tập tục, luật lệ của các quốc gia cổ đại nơi mà những người ngoại quốc thường bị nghi ngờ và kỳ thị. Ý chí vượt qua nghịch cảnh. Một yếu tố quan trọng khiến hành trình của Đường Tăng nổi bật là việc ông phải thuyết phục vua Đường để được cấp phép, bởi lúc đó, việc rời khỏi Trung Hoa được xem là trái pháp luật. Quyết tâm của ông mãnh liệt đến mức ông từng bị bắt giam và vẫn trốn thoát để tiếp tục hành trình. 2. Thời đại Sư Minh Tuệ, hành trình giữa thế giới hiện đại nhưng đầy phức tạp. Ở thời đại hiện nay, hành trình của Sư Minh Tuệ đặt trong bối cảnh thế giới hiện đại với những tiến bộ vượt bậc về công nghệ và giao thông. Nhưng, việc đi bộ xuyên biên giới lại mang đến một loạt thử thách mới, đòi hỏi một ý chí và sự chuẩn bị kỹ lưỡng không kém gì thời cổ đại. Khó khăn địa lý và tự nhiên. Tuy không phải đối mặt với sa mạc hay đỉnh núi cao như Đường Tăng, Sư Minh Tuệ sẽ phải băng qua các vùng rừng rậm và đồi núi ở Đông Nam Á, nơi khí hậu nóng ẩm, dễ phát sinh bệnh tật. Những khu vực như Myanmar, Bangladesh thường xuyên xảy ra mưa lớn, lũ lụt và sạt lở đất. Bên cạnh đó, quãng đường dài hàng ngàn cây số đòi hỏi ông phải đi bộ qua nhiều địa hình khác nhau. Từ cao nguyên ở Myanmar đến những cánh đồng rộng lớn của Bangladesh, một thách thức không nhỏ đối với sức bền thể chất. Thủ tục pháp lý và chính trị. Trong thời hiện đại, việc vượt qua biên giới các quốc gia không đơn thuần chỉ là bước chân đi như thời Đường Tăng. Sư Minh Tuệ phải đối mặt với những rào cản pháp lý, thủ tục nhập cảnh và yêu cầu visa. Những quy định phức tạp tại các quốc gia như Myanmar, Bangladesh hay Ấn Độ có thể khiến hành trình bị gián đoạn bất kỳ lúc nào. Một số quốc gia trong khu vực có tình hình an ninh bất ổn, đặc biệt là Myanmar, nơi đang xảy ra xung đột vũ trang và bất ổn chính trị. Điều này đặt ông vào nguy cơ cao khi đi qua những vùng đất này. Sự khác biệt văn hóa và xã hội hiện đại. Mặc dù thế giới hiện đại đã kết nối hơn về mặt thông tin, nhưng điều đó không có nghĩa là mọi người đều dễ dàng chấp nhận những hành trình tâm linh như thế này.
Sư Minh Tuệ có thể phải đối mặt với sự nghi ngờ từ chính quyền địa phương hoặc thậm chí là phản ứng tiêu cực từ một số người dân. Ý chí vượt qua nghịch cảnh. Khác với Đường Tăng, Sư Minh Tuệ không mang theo đội hộ tống, không có sự hỗ trợ từ vua chúa hay sự công nhận của xã hội. Hành trình của ông hoàn toàn phụ thuộc vào ý chí cá nhân và sự hỗ trợ của cộng đồng Phật tử. Ông không chỉ phải đối mặt với những khó khăn trên đường đi mà còn với những áp lực từ sự chú ý của dư luận, vốn luôn đòi hỏi cao hơn đối với những người thực hiện các hành trình tâm linh trong thời đại hiện đại. Cả hai hành trình đều mang những khó khăn đặc thù của thời đại mà họ sống. Nếu Đường Tăng phải chiến đấu với tự nhiên khắc nghiệt và sự thiếu thốn vật chất, thì Sư Minh Tuệ lại đối mặt với những rào cản vô hình từ luật pháp và xã hội hiện đại. Tuy hình thức gian nan khác nhau, nhưng cả hai đều có điểm chung, một ý chí vượt qua mọi giới hạn để theo đuổi mục tiêu tâm linh. Và điều này, hơn cả những khó khăn, là minh chứng mạnh mẽ nhất cho sức mạnh của lòng kiên định. Hành trình của Đường Tăng và Sư Minh Tuệ không chỉ được đo lường bằng ý chí mà còn bằng những con số khổng lồ về thời gian và khoảng cách. Để hiểu rõ hơn sự gian nan của mỗi hành trình, chúng ta cần xem xét kỹ lưỡng yếu tố này dưới nhiều góc độ, điều kiện di chuyển, quãng đường thực tế và tác động của thời gian lên thể chất lẫn tinh thần. 1. Thời gian trong hành trình của Đường Tăng. Thời gian kéo dài gần 2 thập kỷ. Hành trình thỉnh kinh của Đường Tăng kéo dài khoảng 17 năm từ năm 629 đến năm 645, trong đó ông đã đi qua 138 vương quốc, từ Trường An, Trung Quốc, đến Nalanda, Ấn Độ. Thời gian này phản ánh rõ sự khó khăn trong việc di chuyển thời cổ đại, khi tất cả phương tiện đều dựa vào sức người hoặc động vật như ngựa, lạc đà. Thời gian đối mặt với sự chậm chạp và nguy hiểm. Điều kiện di chuyển, hành trình chủ yếu đi bộ hoặc cưỡi ngựa, với tốc độ trung bình chỉ khoảng 15 đến 20 km mỗi ngày. Ở những khu vực hiểm trở như sa mạc hoặc núi tuyết, tốc độ này còn giảm xuống đáng kể, thậm chí có thể mất cả tuần để vượt qua vài chục km. Thời gian đối mặt với thử thách tự nhiên, Đường Tăng có những khoảng thời gian dài mắc kẹt trong băng giá hoặc chịu đựng cơn khát cạn kiệt trong sa mạc. Một ngày trên hành trình đó không chỉ đơn thuần là di chuyển, mà còn là chiến đấu với sự sống còn. Ý nghĩa của thời gian kéo dài. Sự kéo dài gần 2 thập kỷ đòi hỏi Đường Tăng phải duy trì một lòng tin mãnh liệt suốt hành trình. Điều này không dễ dàng khi ông phải chứng kiến cái chết của nhiều người đồng hành, trải qua bệnh tật và những lần suýt bỏ mạng. Thời gian dài như vậy còn là một thách thức tinh thần, khi con người phải chống lại sự mệt mỏi và nỗi cô đơn, đặc biệt trong những năm tháng lữ hành đơn độc trên vùng đất xa lạ. 2. Thời gian trong hành trình của Sư Minh Tuệ. Hành trình dự kiến kéo dài nhiều tháng đến vài năm. Theo kế hoạch, Sư Minh Tuệ dự định đi bộ từ Việt Nam đến Ấn Độ, qua các quốc gia như Campuchia, Thái Lan, Myanmar, Bangladesh và cuối cùng là Ấn Độ. Quãng đường ước tính hơn 4.000 km, với tốc độ trung bình 20 đến 30 km trên ngày, hành trình của ông dự kiến kéo dài từ 1 đến 2 năm. Thời gian đối mặt với sự phức tạp hiện đại. Điều kiện di chuyển hiện đại, mặc dù cơ sở hạ tầng như đường nhựa và bản đồ số giúp việc định vị dễ dàng hơn, nhưng không phải lúc nào hành trình cũng suôn sẻ. Các yếu tố như thời tiết thất thường, an ninh tại một số khu vực và yêu cầu dừng lại để xử lý thủ tục nhập cảnh có thể kéo dài thời gian di chuyển. Sự gián đoạn do thủ tục pháp lý. Ở thời hiện đại, mỗi quốc gia đều có những quy định riêng về nhập cảnh. Sư Minh Tuệ phải dành thời gian chờ visa, xử lý giấy tờ tại các trạm kiểm soát biên giới, và thậm chí đối mặt với khả năng bị từ chối nhập cảnh tại một số khu vực nhạy cảm về chính trị như Myanmar. Ý nghĩa của thời gian trong hành trình hiện đại. Hành trình của Sư Minh Tuệ không kéo dài hàng thập kỷ như Đường Tăng, nhưng khoảng thời gian 1 đến 2 năm trong thế giới hiện đại vẫn là một thách thức lớn. Trong khi con người ngày nay quen với sự tiện lợi của máy bay, tàu hỏa, thì việc đi bộ xuyên quốc gia đòi hỏi sự kiên nhẫn và khả năng vượt qua áp lực thời gian. Thời gian dài trên hành trình không chỉ là thử thách thể chất, mà còn ảnh hưởng tinh thần. Khi ông phải liên tục đối mặt với sự thay đổi văn hóa, môi trường sống và sự cô lập trong một thế giới luôn kết nối qua công nghệ. 3. Khoảng cách trong hành trình, so sánh chiều dài đường đi. Khoảng cách của Đường Tăng. Tổng quãng đường Đường Tăng đi qua được ước tính khoảng 25.000 km,
trong đó phần lớn là đi bộ và cưỡi ngựa. Đây là con số khổng lồ khi so sánh với điều kiện di chuyển cổ đại, không có bản đồ chính xác và phải phụ thuộc nhiều vào người dẫn đường bản địa. Những đoạn đường nguy hiểm như sa mạc Taklamakan hay Himalaya chiếm phần lớn khoảng cách và ông không có lựa chọn nào khác ngoài việc chấp nhận rủi ro tính mạng để vượt qua. Khoảng cách của Sư Minh Tuệ. Hành trình của Sư Minh Tuệ dự kiến khoảng 4.000 đến 5.000 km, nhỏ hơn đáng kể so với hành trình của Đường Tăng. Tuy nhiên, khoảng cách này không hề dễ dàng vì nó được thực hiện hoàn toàn bằng đi bộ trong điều kiện hiện đại, với các yêu cầu vượt qua biên giới nhiều quốc gia. Ngoài ra, Sư Minh Tuệ còn phải đối mặt với những thách thức về địa hình, như rừng rậm ở Đông Nam Á, đồng bằng ngập nước ở Bangladesh và khí hậu khắc nghiệt ở một số khu vực nhiệt đới. 4. So sánh cuối cùng, thử thách thời gian và khoảng cách. Đường Tăng, hành trình của ông kéo dài gần 2 thập kỷ, trải qua quãng đường khổng lồ 25.000 km, với thử thách chính là điều kiện tự nhiên và sự thiếu thốn mọi phương tiện hỗ trợ. Những khó khăn này gắn liền với tính khắc nghiệt của thời đại mà ông sống. Sư Minh Tuệ, tuy hành trình của ông ngắn hơn về khoảng cách và thời gian, nhưng thử thách hiện đại như thủ tục pháp lý, bất ổn xã hội và áp lực từ sự chú ý của dư luận lại tạo ra một loại khó khăn mới không kém phần gian nan. Khi đặt cả hai hành trình lên bàn cân, không thể nói rõ ai gian nan hơn, bởi mỗi người đối mặt với những giới hạn đặc thù của thời đại mình. Điều chung duy nhất là sự bền bỉ vượt thời gian, khoảng cách và thử thách, khiến hành trình của họ trở thành biểu tượng cho lòng kiên định và tinh thần bất khuất. Hành trình của Đường Tăng và Sư Minh Tuệ dù ở những thời điểm và hoàn cảnh khác nhau, nhưng đều là những minh chứng sống động về sức mạnh của niềm tin, sự kiên định và mục tiêu cao cả. Đường Tăng đã vượt qua muôn vàn thử thách để mang Phật Pháp về Trung Quốc, trong khi Sư Minh Tuệ, với quyết tâm mạnh mẽ, cũng đang dấn thân vào hành trình tìm về nguồn cội của Phật giáo qua những bước chân bộ hành đầy gian truân. Cả hai vị sư đều không chỉ là những hình mẫu vĩ đại trong lòng Phật tử mà còn là nguồn cảm hứng cho mỗi chúng ta trong hành trình đời thường. Những khó khăn họ vượt qua sẽ mãi là bài học về sự hy sinh, tinh thần bất khuất và lòng kiên cường không gì lay chuyển được. Chúng ta cũng hy vọng rằng hành trình của Sư Minh Tuệ sẽ được diễn ra suôn sẻ, an lành và sẽ mang lại những kết quả tuyệt vời, giúp Phật Pháp được lan tỏa rộng rãi, truyền cảm hứng cho thế hệ mai sau. Nếu bạn cảm thấy những câu chuyện về hành trình của Đường Tăng và Sư Minh Tuệ truyền cảm hứng cho bạn, hãy nhấn like, chia sẻ video này để mọi người cùng cảm nhận. Đừng quên đăng ký kênh và bật thông báo để không bỏ lỡ những video tiếp theo về những câu chuyện đầy ý nghĩa từ Phật giáo. Chúc bạn một hành trình tâm linh đầy bình an và ánh sáng, và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Nam Mô A Di Đà Phật.